Rồi, mến chào các bạn ha. Mình đang quay để chia sẻ các bạn là cái clip chiếc 105 với chiếc 70 đang vô nhớt chuẩn bị gặt lúa nha các bạn. Đây chiếc cua tàn 105. Đây thì chiếc 70 vô nhớt chuẩn bị gặt lúa. Rồi, chiếc 105 đang ra nha các bạn. Chiếc 105 chuẩn bị bò qua cầu để qua vuông nha các bạn. Quá trình bò qua cầu thì cũng mình nhìn thấy là đơn nguy hiểm, nhưng mà những cái anh em máy cắt thì cũng rất đơn giản các bạn ha, cũng không có cái gì. Mấy ảnh đã canh hết rồi, hai bánh thì nằm lọt lên hai vỉ hết rồi, hai đầu thì cũng có đồ độn hết rồi các bạn ha. Đó, mấy anh em chuẩn bị vô bao bò qua gặt. Rồi qua cầu bò gặt nha các bạn, gặt lúa. Giờ mình chạy xiết rồi, đang coi cái máy cắt 70. Đây 70 xuống nha các bạn. Wow,
đây nè. Để máy bự ra đây nè. Cho máy nó quậy ra nó. Ở đây, ở đây. Quá dữ. Không đó. Wow. Làm lại Tâm. Giống nãy vậy đó. Ừ. Nói tôi sáng là chưa khô không thấy không? Tắm 2 quận rồi đó. Ừ. Giỏi. Ông nội này theo cái xuôi nè. Ông nội nặng chích của đĩ mà. Chích dịch à. Cái mấy cắt này lúc đầu tiên ha, tao chưa thấy nó lúng nữa là ổng thấy là ổng nó bay đi đó. Phải nhanh chứ. Này, anh em đang móc sình cho sạch cái dàn chân để nghỉ. Điện thoại hư, mua điện thoại Samsung Apple bự một cái 5 mua điện thoại bằng phím một cái 5. Thấy bữa nay cái đầu xù của chân không? Samsung Apple điện thoại bự một cái 50.000 kìa. Thôi không được đâu. Mày có làm Z cho. Có. Nhưng mà cái đang quay đó bán nó 50.000 nó mua không ta? Không mua. Dám đâu. Tài chính mày bỏ thằng Tài móc nên nghĩ sao? Lính mày đâu ai? Đó đang móc bệnh kìa. Có không? Sao bỏ thằng Tài móc nên vậy? Mấy cái móc mình đâu tiêu cho mày. Cây màu á. Ủa lúc ông ở đây cũng còn cây còn mấy cây. Tài chạy mấy lúc cái ngồi trên mấy cái từ à. Ông hoài. Chứ giờ sao giờ từ hốc gì nó cũng dính rồi. Không có là giờ mẹ tội rồi. Vài cái là xong rồi. Người để từ đâu nó sớm sớm chơi ngồi chơi có nhiêu đâu. Nghĩ gì tới nữa tay trả tiền mình không? Ừ. Mình đâu làm người ta ăn bỏ mà. À. Hết mẹ ngày ha. Sáng giờ. Công ty tôi đang chạy xuống bên đây chạy có bữa một mà không được gì hết. Mấy nhỏ kêu sơ bệnh cắt 12 công rồi cắt không? Mấy nhỏ bấm kêu sơ đi, về bản chạy 12 cắm cho. Rồi dắt lại anh ơi. Mấy nhỏ ra lọt, mấy nhỏ ra cắt đi. Wow. Thiệt nè. Thấy cục kình chết cái lỗ mũi cái. Đưa về cho ông Quốc coi dữ. Quốc ơi Quốc Hà mày để thời nào Quốc. Lâu lâu xuống chạy lần là vậy đó. Móc sình móc lại vậy đó. Này anh Tài đang móc sình mà chị Tài đang cầm livestream. Hả anh Ngọc? Anh tài xế đang móc sình mà chị tài xế chỉ livestream. Cái này không phải là chia quay video gửi lên xuôi con. Ngọc chứ mà chạy kìa anh vừa chảnh rồi kìa. Cứ chạy đi. Anh vô thích.
chưa? cái sức ông chặt cái tấm đầu Con này. dở cái giò lên Ông phá tay là tôi xả thì gì là đổi thừa gì nữa. dở cái giò nó Móc ngang vậy nè. Một lần không biết vô Nguyễn hoài gì chứ qua. Ở đây nè, bệ này nè. Ra đó. Kéo mấy phước kìa. Ra đâu vậy? Có tắm đi kìa.